Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với lại các bạn cách để chúng ta sử dụng quả chanh để chúng ta chăm sóc cho cây lan, giúp cho lá lan luôn luôn xanh, tốt, khỏe mạnh, lá to. Trong quả chanh thì có chứa vitamin C và ngoài ra thì trong quả chanh còn có chứa một số những khoáng chất. Khi chúng ta sử dụng quả chanh để chúng ta chăm sóc cho cây lan thì những lá lan sẽ luôn luôn được sạch sẽ. Nước của quả chanh sẽ tẩy sạch các ấu trùng của các loại côn trùng ở trên bề mặt của lá lan, đặc biệt là những ấu trùng của côn trùng trú ngụ ở mặt sau của lá lan. Và khi chúng ta sử dụng nước của quả chanh để chăm sóc thì các loại nấm khuẩn tập trung trú ngụ ở mặt dưới của lá lan. Tại vì mặt dưới của lá lan không tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Chính vì vậy, nấm khuẩn thường trú ngụ ở phía mặt dưới của lá lan. Từ đó thì nó gây bệnh cho cây lan, làm cho lá lan bị thối. Khi chúng ta sử dụng nước của quả chanh, chúng ta chăm sóc sẽ góp phần phòng và trị nấm khuẩn gây bệnh cho các chậu lan. Các bạn cắt quả chanh này ra. Chúng ta vắt nước. Chúng ta sử dụng 0,5 lít nước. Mình dùng khăn lau. Mình thấm nước của quả chanh và mình lau toàn bộ mặt lá. Chúng ta lau kỹ mặt sau. Tại vì mặt sau là nơi mà các loại côn trùng thường đẻ trứng. Và những ấu trùng của các loại côn trùng thường phát triển ở mặt sau của lá lan và sẽ phá hoại cây lan. Và mặt sau của lá lan cũng là nơi nấm khuẩn trú ngụ ở mặt sau. Tại vì mặt sau của lá lan không tiếp xúc với ánh nắng mặt trời. Do đó, nấm khuẩn chủ yếu tập trung phát triển ở mặt sau của lá lan. Việc chúng ta sử dụng nước của quả chanh để chăm sóc cho lá lan giúp cho lá lan thông thoáng bề mặt. Lá lan quang hợp được tốt, do đó sẽ tạo ra nhiều chất diệp lục, nên lá lan luôn luôn xanh, bóng và đẹp hơn. Sau khi lau được khoảng 1 cho đến 2 giờ đồng hồ, các bạn sử dụng nước sạch để phun rửa, giúp tẩy sạch bề mặt lá của cây lan, giúp bề mặt của lá lan thông thoáng, sạch sẽ, rửa trôi các loại nấm bệnh và rửa trôi ấu trùng gây bệnh cho cây lan, giúp cho cây lan quang hợp được tốt và phát triển được tốt hơn.
một tháng các bạn chăm sóc theo phương pháp này 1 đến 2 lần sẽ giúp cho cây lan phòng được các loại nấm khuẩn gây bệnh và phòng các loại ấu trùng của côn trùng phá hoại cây lan và giúp cho lá lan luôn luôn được thông thoáng, quang hợp được tốt. Cuối cùng xin chúc tất cả các bạn chăm sóc được những chậu lan đẹp, ưng ý. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.